Bài này có ý nghĩa là cả thế giới đang chờ đợi Chúa là tình thương. In excelsis Deo.
đêm đông lạnh lẽo. Chúa sinh ra đời, Chúa sinh ra đời, nằm trong hang đá nơi mang lương. Trong hang Bethlehem, ánh sáng to lan tưng bừng, nghe trên không trung tiếng hát thiên thần vang lừng. Đàn hát giữa trong thiên không xuống ta, giữa vang xa để Chúa thiên hòa giáng sinh vì ta. Người hỡi tin tưởng tôi, tiến xe nơi hang mê đất, ôi Chúa giáng sinh khó khăn thâm hèn. Nửa đêm mừng Chúa chốn gian trần, người đem ơn phúc xuống cho muôn dân lầm than. Nơi hang Bethlehem thiên thần sướng ca, Thiên Chúa vinh danh chúng nhân an hòa. Trong hang Bethlehem ánh sáng tỏa lan tưng bừng, nghe trên không trung tiếng hát thiên thần vang lừng. Đàn hát treo trong tiếng hát xuống ca, giữa vòng xa để Chúa thiên tòa giáng sinh vì ta. Người hỡi kiên cường tôi, tiến xe nơi hang mê lên, ôi Chúa giáng sinh khó khăn thâm. Nửa đêm mừng Chúa giáng sinh ra chốn gian trần, người đem ơn phúc xuống cho muôn dân lầm than. Nơi hang Bethlehem chiên lửa thơi, tan rã đêm đông âm thần con người. Trong hang Bethlehem ánh sáng tỏa lan tưng bừng, nghe trên không trung tiếng hát thiên thần vang lừng. Đàn hát treo trong tiếng hát xuống ca, giữa âm vang xa để Chúa thiên tòa giáng sinh vì ta. Người hỡi hãy kiếp bước tới, đến xe nơi hang bê và ở vùng cha đi Chúa toàn năng là cha và con và thánh thần đang ở gần cho chị em. Amen. Chị em luôn được bình an. Tạ ơn Chúa. Và bây giờ chúng ta hát bài Chúa Không Lầm để cho bà được mà. Tây giờ đến con, dù lời Ngài con không giữ tròn, vì Chúa đã từ ngàn xưa sang thân con người cho vui và được cứu mang trong tội lỗi. Nhưng lòng Chúa quá bao la, dù cho bao phen có yếu đuối, thành tâm xin ăn năn thông hối là Ngài đành hy sinh, để rồi nhìn con không đáng tình. Vì Chúa đã biết từ ngàn xưa, con mang thân thế nặng nề, là con luôn mê mải trần thế. Nhưng lòng Chúa quá bao la, dù cho bao phen con yêu thành tâm xin ăn năn thông hối
như cánh bèo, vì Chúa đã biết từ ngàn xưa một khi hơi thở chưa tàn là đời chưa qua mọi sầu oán, nhưng lòng Chúa qua bao la dù cho bao phen còn yếu đuối, thành tâm xin ăn năn thông hối là Ngài lại thứ tha. Chúa không lầm khi Ngài dạy con lên, dù rằng đời con bao tấm hèn, vì Chúa đã biết từ ngàn xưa nhiều khi con chẳng trung thành là vì con đâu phải thần thánh. Nhưng lòng Chúa quá bao la, dù cho bao phen con yếu đuối, thành tâm xin ăn năn thông hối là Ngài lại thứ tha. Chúa không lầm khi Ngài dạy con yêu, dù đường tình con oan trái nhiều, vì Chúa đã biết từ ngàn xưa từng giây rung cảm trong lòng là từng giây hơi thở rực nóng. Nhưng lòng Chúa quá bao la, dù cho